Chỉ cách một biên giới, vlogger Hàn Quốc so sánh Việt Nam với Campuchia và cái kết khiến ai cũng ngạc nhiên. Có những ranh giới trên bản đồ mảnh đến mức nhìn từ trên cao, bạn tưởng chỉ cần vài bước chân là đã sang nước khác. Nhưng thật kỳ lạ, đôi khi chỉ cách nhau một đường biên giới mỏng tang, lại là hai thế giới hoàn toàn khác nhau, một bên là hỗn loạn, lo sợ, còn bên kia là bình yên, thân thiện và đầy tiếng cười. Và đây chính là điều mà một vlogger người Hàn Quốc vừa trải nghiệm khi anh quyết định làm một video so sánh giữa Campuchia và Việt Nam, hai nước nằm kề nhau, nhưng câu chuyện thì ngược đời đến khó tin. Anh chàng này vốn là người mê du lịch Đông Nam Á, đi đâu cũng quay vlog, chia sẻ góc nhìn của người Hàn. Nhưng sau khi đọc hàng loạt tin tức về tội phạm ở Campuchia, từ lừa đảo, bắt cóc cho tới lao động cưỡng bức, anh bắt đầu lo lắng liệu Việt Nam, nước láng giềng của Campuchia, có an toàn không? Thế là thay vì ngồi đoán, anh xách máy quay, bay thẳng tới Đà Nẵng và tuyên bố tôi muốn tự mình kiểm chứng. Và rồi, chỉ vài ngày sau khi đặt chân đến Việt Nam, chính anh lại là người phải thốt lên, tôi không ngờ chỉ cách nhau một biên giới mà cảm giác lại khác xa đến vậy. Từ đây, câu chuyện bắt đầu, hành trình so sánh giữa hai thế giới nằm sát nhau, một nơi khiến du khách run sợ, còn một nơi khiến ai đến rồi cũng muốn ở lại mãi. Câu chuyện bắt đầu một cách rất tình cờ, từ một video tưởng chừng như chỉ là chuyến du lịch bình thường. Một vlogger người Hàn Quốc vốn nổi tiếng với những vlog khám phá châu Á, quyết định làm loạt video về Đông Nam Á thật sự có an toàn không? Sau khi đọc hàng loạt bài báo gây sốc về tình hình tội phạm tại Campuchia. Thời điểm đó, mạng Hàn lan truyền tin hàng trăm người bị lừa sang Campuchia làm việc cho các tổ chức tội phạm xuyên quốc gia. Có cả người Hàn bị bắt cóc, bị giam giữ, thậm chí tử vong trong các khu vực biệt lập. Báo chí mô tả Campuchia như một điểm đen du lịch, còn nhiều người Hàn thề rằng sẽ không bao giờ quay lại nơi đó. Chính những dòng tin đó khiến anh vlogger quyết định phải tự mình đi kiểm chứng, xem Đông Nam Á có thật sự đáng sợ như lời đồn hay không. Campuchia là điểm dừng đầu tiên. Anh đến Phnom Penh vào một buổi trưa nắng như đổ lửa, tay cầm máy quay, miệng vẫn tự nhủ, không sao đâu, mình từng đi nhiều nước rồi, chắc cũng như Bangkok thôi. Nhưng chỉ vài tiếng sau, mọi sự tự tin tan biến. Ngay khi vừa bước ra khỏi sân bay, anh đã bị một nhóm tài xế taxi bủa vây, người thì giằng vali, người thì chèo kéo. Một người còn nói tiếng Anh lơ lớ, nếu không đi taxi tôi, anh sẽ bị cướp đó. Câu nói nửa đùa nửa thật ấy khiến anh rùng mình. Về đến khách sạn, anh đọc thêm vài tin tức mới nhất về các vụ tội phạm người nước ngoài, càng đọc càng thấy lạnh gáy. Đêm đó, anh không dám ra ngoài. Cánh cửa phòng khóa chặt, điện thoại để chế độ im lặng, và anh viết trong nhật ký, lần đầu tiên tôi cảm thấy sợ hãi khi đi du lịch. Ngày hôm sau, anh vẫn cố đi quay vài cảnh ở trung tâm Phnom Penh, nhưng mọi thứ đều khiến anh căng thẳng. Ánh mắt dò xét của người đi đường, những tiếng còi xe hỗn loạn và cảm giác bất an len lỏi trong từng khung hình. Anh kể rằng có lần, khi đang quay cảnh chợ địa phương, một người đàn ông đến gần, nói nhỏ, đừng quay ở đây, không an toàn. 3 ngày ở Campuchia với anh dài hơn cả 1 tháng. Anh kể, tôi thấy sự sợ hãi trong mắt du khách khác. Ai cũng dè dặt, ai cũng giữ đồ sát người. Campuchia có vẻ đẹp cổ kính của Angkor Wat, nhưng bầu không khí thì nặng nề như thể đang sống trong một vùng tội phạm. Chính lúc đó, anh nảy ra ý tưởng phải sang Việt Nam, quốc gia ngay bên cạnh, để xem liệu có cùng cảnh hay không. Anh đặt vé bay đến Đà Nẵng, thành phố được du khách Hàn gọi là thiên đường nhỏ của Đông Nam Á. Anh thú nhận, ban đầu mình chẳng mấy tin tưởng, lỡ đâu Việt Nam cũng giống Campuchia thì sao. Nhưng khi máy bay hạ cánh xuống sân bay quốc tế Đà Nẵng, vừa bước ra khỏi cửa, anh đã cảm nhận được điều gì đó rất khác. Không còn cảnh chen lấn, không có tiếng quát tháo, không có ánh mắt dò xét. Thay vào đó là một nụ cười thân thiện của nhân viên an ninh khi anh đi qua cửa kiểm tra hành lý, là tiếng xin chào nhẹ nhàng của cô nhân viên taxi và là sự yên tĩnh kỳ lạ mà anh chưa từng thấy ở Đông Nam Á. Anh mở vlog, tôi vừa đến Việt Nam. Và thật lạ, cảm giác đầu tiên là bình yên. Sáng hôm sau, anh ra bãi biển Mỹ Khê, nơi từng được tạp chí Forbes bình chọn là một trong những bãi biển đẹp nhất hành tinh. Anh quay cảnh người dân tập thể dục, du khách nước ngoài phơi nắng, những chiếc dù đỏ trải dài và nói, tôi thấy các biển báo, đội cứu hộ, cờ đỏ cảnh báo sóng, mọi thứ chuyên nghiệp đến ngạc nhiên. Không phải là một bãi biển tự phát, mà là một hệ thống có tổ chức. Anh kể trong video, ở Campuchia, tôi luôn phải cất máy quay, sợ bị giật. Còn ở Việt Nam, tôi để máy quay trên tay suốt buổi, không ai liếc nhìn. Buổi trưa, anh ghé một quán cà phê ven sông Hàn. Cô chủ hỏi, anh đến từ Hàn Quốc à? Rồi đưa thêm ly nước lọc miễn phí. Anh kể trong vlog, ở Campuchia, tôi ngại nói mình là người Hàn, sợ bị để ý. Ở Việt Nam, người ta chào đón tôi bằng nụ cười. Anh dành cả buổi chiều đi dạo quanh chợ Hàn,
khu mua sắm nổi tiếng nhất Đà Nẵng. Anh ghi hình cảnh khách du lịch nhộn nhịp, những quầy hàng tràn đầy đặc sản. Mấy cô bán hàng mời chào vui vẻ, nhưng khi anh từ chối, họ chỉ cười. Anh nói, không ai kéo tay, không ai ép buộc, không ai hét giá. Mọi thứ quá nhẹ nhàng. Anh mua một túi quà nhỏ, và người bán còn nói, chúc anh du lịch vui vẻ, lần sau quay lại nhé. Một câu nói giản dị, nhưng khiến anh cảm động. Đêm đến, anh ra cầu rồng, biểu tượng của Đà Nẵng. Cầu sáng rực, người dân tụ tập xem rồng phun lửa, trẻ con cười vang, du khách Hàn, Nhật, Nga chen nhau chụp ảnh. Anh nói trong video, ở Campuchia, 10 giờ đêm tôi không dám ra ngoài. Ở Việt Nam, 10 giờ đêm tôi đang cười. Anh kể thêm, tôi thấy công an đi tuần, có cả đội bảo vệ trật tự, nhưng họ không tạo cảm giác sợ hãi. Họ đứng đó để người dân cảm thấy yên tâm, chứ không phải để hù dọa. Anh kết luận, tôi hiểu vì sao Việt Nam được xem là quốc gia an toàn nhất khu vực. Một phân đoạn khác trong vlog khiến cư dân mạng Hàn thích thú là khi anh nói về đồ ăn Việt Nam. Anh thử phở bò, bánh mì, cơm tấm, rồi bật cười, đồ ăn ở đây vừa ngon vừa rẻ, mà quan trọng là sạch. Ở Campuchia, tôi sợ ăn vì bụng yếu. Ở Việt Nam, tôi chỉ sợ ăn quá nhiều. Anh còn so sánh, nếu Campuchia khiến tôi cảnh giác, thì Việt Nam khiến tôi muốn thả lỏng. Khi được hỏi điều gì khiến anh ấn tượng nhất, anh nói là cách người Việt giúp nhau. Trong vlog, anh cũng chia sẻ góc nhìn nghiêm túc hơn, Campuchia đang đối mặt với các tổ chức tội phạm nước ngoài, đặc biệt là Trung Quốc. Họ chiếm các khu đặc quyền, biến nơi đó thành sào huyệt lừa đảo. Chính quyền yếu, cảnh sát không kiểm soát nổi. Trong khi đó, Việt Nam thì khác. Việt Nam mạnh mẽ trong việc bảo vệ chủ quyền và kiểm soát tội phạm. Đó là lý do tôi cảm thấy an toàn. Anh còn nói thẳng, người Hàn không biết điều này. Chúng tôi tưởng Việt Nam và Campuchia giống nhau, nhưng thực tế là hai thế giới khác biệt hoàn toàn. Anh lấy ví dụ, ở Campuchia, có nhiều khu người Trung Quốc hoạt động mà cảnh sát không dám vào. Ở Việt Nam, điều đó không bao giờ xảy ra. Anh nói thêm, tôi từng nghe câu nói, ở Việt Nam, tội phạm sợ dân. Giờ tôi hiểu tại sao. Sau nhiều ngày ở Đà Nẵng, anh kết luận trong vlog, tôi đến đây để kiểm chứng tin đồn, và tôi rời đi với niềm tin. Việt Nam là quốc gia đặc biệt, không hoàn hảo, nhưng rất an toàn. Anh còn nói thêm một câu khiến dân mạng Việt thích thú, nếu phải chọn nơi sống ở Đông Nam Á, tôi chọn Việt Nam, không do dự. Kết thúc vlog, anh nhìn thẳng vào ống kính và nói bằng giọng chân thành, tôi đến đây vì tò mò, nhưng tôi rời đi với lòng ngưỡng mộ. Việt Nam khiến tôi tin rằng, giữa thế giới hỗn loạn này, vẫn còn những nơi bình yên, nơi mà người ta chào nhau bằng nụ cười thật lòng. Các bạn ạ, sau khi video được đăng tải, cộng đồng mạng Hàn Quốc thật sự bùng nổ. Nhiều người ngỡ ngàng vì chỉ cách nhau một đường biên mà Việt Nam và Campuchia lại khác xa đến vậy. Hàng loạt bình luận tràn vào, người thì khen Việt Nam an toàn, người thì kể lại trải nghiệm của chính mình ở Đông Nam Á. Có người còn nói thẳng, giữa một khu vực đầy bất ổn, Việt Nam là ngoại lệ hiếm hoi. Dưới đây là những bình luận nổi bật nhất từ dân mạng Hàn, chân thật, cảm xúc và đầy suy ngẫm. Tôi từng sống ở Phnom Penh 6 tháng, và phải nói rằng những gì anh vlogger này kể hoàn toàn đúng. Ở Campuchia, ngay cả người địa phương cũng lo lắng khi ra ngoài buổi tối. Có lần tôi bị cướp giữa ban ngày, cảnh sát tới nhìn rồi bỏ đi như không có chuyện gì. Nhưng khi tôi sang Việt Nam công tác ở Đà Nẵng, cảm giác như đến một thế giới khác, đường phố sạch sẽ, người dân cười chào. Và điều đáng kinh ngạc nhất, tôi có thể cầm điện thoại quay cả ngày mà chẳng ai để ý. Thật sự, chỉ một đường biên mà như cách cả thế kỷ. Người Hàn chúng ta thường đánh đồng các nước Đông Nam Á, nghĩ rằng tất cả đều nghèo, đều nguy hiểm. Nhưng video này khiến tôi phải nhìn lại. Việt Nam thật sự đã thay đổi rất nhanh, hiện đại và có trật tự. Tôi thấy cách người Việt cư xử rất nhẹ nhàng, văn minh, và điều đó mới là sự an toàn thật sự. Họ không phô trương, không khoe khoang, nhưng ai xem video này cũng thấy một xã hội đang sống bằng sự tôn trọng. Tôi nghĩ đây là điều mà nhiều nước phát triển đang đánh mất. Là người từng đi du lịch ở cả Campuchia và Việt Nam, tôi xác nhận mọi thứ trong video là thật. Ở Campuchia, tôi phải giấu ví trong giày, còn ở Việt Nam, tôi có thể đi bộ giữa đêm trên bãi biển. Công an Việt Nam xuất hiện ở khắp nơi, nhưng họ không hề khiến tôi sợ, mà ngược lại, tôi cảm thấy được bảo vệ. Khi một quốc gia khiến người nước ngoài thấy yên tâm, đó là sức mạnh mềm lớn nhất. Việt Nam đang làm được điều mà nhiều nước châu Á khác không làm nổi. Tôi là vlogger du lịch giống anh ấy, và video này thật sự khiến tôi xúc động. Chúng ta thường bị truyền thông quốc tế làm méo mó hình ảnh Việt Nam, chỉ nói về chiến tranh, nghèo khó. Nhưng nhìn cách người dân ở Đà Nẵng sống, làm việc, giúp đỡ lẫn nhau, tôi thấy Việt Nam bây giờ đáng để học hỏi. Khi Campuchia vẫn đang bị tội phạm hoành hành,
Việt Nam lại chứng minh rằng an ninh và lòng nhân ái có thể song hành. Một quốc gia biết bảo vệ người dân của mình luôn đáng được tôn trọng. Tôi đã từng bị bạn bè dọa, đừng sang Việt Nam, nguy hiểm lắm. Nhưng khi xem video này, tôi nhận ra chúng ta mới là người thiếu hiểu biết. Campuchia giờ đúng là mất kiểm soát, nhưng Việt Nam lại phát triển ổn định, sạch sẽ và thật sự hiếu khách. Tôi ấn tượng nhất là cảnh những người bán hàng cười và chúc du khách have a good day. Ở Hàn Quốc giờ còn hiếm thấy điều đó. Tôi nghĩ người Việt có một thứ tài sản mà tiền không mua được, sự tử tế. Tôi từng nghi ngờ, nhưng sau khi xem vlog này, tôi phải thừa nhận Việt Nam là ngoại lệ ở Đông Nam Á. Không chỉ an toàn, mà còn có cảm giác ấm. Bạn biết không, khi người ta không cần cảnh giác, không cần nghi ngờ nhau, đó là một xã hội lành mạnh. Ở Campuchia, mọi người sống trong sợ hãi. Ở Việt Nam, mọi người sống trong niềm tin. Tôi nghĩ đó là lý do vì sao du khách quay lại Việt Nam nhiều lần. Không phải vì giá rẻ, mà vì cảm giác được tôn trọng. Tôi xem mà vừa ngưỡng mộ vừa buồn. Ngưỡng mộ vì Việt Nam đã làm được điều mà nhiều nước trong khu vực chưa làm được, kiểm soát tội phạm, giữ gìn hình ảnh đất nước. Buồn vì Campuchia lại đi theo hướng ngược lại. Chỉ cách nhau một biên giới, nhưng một bên có trật tự, một bên thì hỗn loạn. Tôi mong rằng chính phủ Hàn Quốc sẽ có thêm các chương trình hợp tác với Việt Nam, vì đây là đất nước có tiềm năng thật sự, không chỉ về du lịch, mà còn về con người. Video này khiến tôi nhớ lại chuyến đi Đà Nẵng năm ngoái. Tôi đi bộ dọc sông Hàn, đeo túi, cầm điện thoại, chụp ảnh liên tục mà không thấy ai dòm ngó. Đêm đó tôi ngồi ăn hải sản với người dân địa phương, họ mời bia, mời nói chuyện. Cảm giác như mình là khách trong chính nhà của họ vậy. Campuchia thì khác, tôi từng bị một nhóm người theo dõi chỉ vì tôi là khách du lịch. Việt Nam khiến tôi tin rằng không phải châu Á nào cũng nguy hiểm như người ta nghĩ. Các bạn thân mến, kết thúc hành trình, anh nhìn thẳng vào ống kính, nói một câu rất thật, tôi đã đi qua Campuchia và Việt Nam, và tôi nhận ra chỉ cách nhau một đường biên, nhưng là hai thế giới hoàn toàn khác. Anh kể rằng ở Campuchia, người ta sống trong nỗi sợ, sợ bị cướp, bị lừa, sợ cả việc ra đường. Còn ở Việt Nam, anh cảm thấy mọi thứ vận hành tự nhiên, có trật tự, có luật lệ và có sự tin tưởng. Không ai nhìn tôi như người lạ. Tôi đi đâu cũng được giúp, được cười. Ở Việt Nam, tôi thấy sự bình tĩnh mà nhiều nơi khác không còn. Không có cảnh sang trọng, không cần khẩu hiệu, chỉ là những điều nhỏ. Cô bán hàng chào khách bằng nụ cười, chú xe ôm chỉ đường tận tình, người công an đứng giữa trưa vẫn hướng dẫn xe qua ngã tư. Chính những điều đó khiến anh tin rằng Việt Nam khác biệt, không vì giàu, mà vì con người sống với nhau bằng sự tử tế. Anh khép vlog bằng một câu khiến dân mạng Hàn chia sẻ rầm rộ, tôi đến Việt Nam để so sánh, nhưng rời đi với sự ngưỡng mộ. Ở đây, an toàn không phải khẩu hiệu, nó là cảm giác thật. Và có lẽ, đó cũng là câu trả lời rõ ràng nhất cho cả thế giới. Trong khi một số nơi đang mất kiểm soát vì tội phạm và hỗn loạn, Việt Nam vẫn giữ được thứ quý giá nhất, sự bình yên. Bình yên không đến từ tiền bạc hay tường cao, mà đến từ chính lòng tin giữa con người với con người.